những giọng hát chỉ cần cất lên một câu là người ta đã nhận ra ngay. Và có những con người chỉ cần nhắc tên thôi là cả một thời thanh xuân của hàng triệu khán giả ùa về trong ký ức. Chế Linh, ông Hoàng Nhạc Xến, là một trong số rất ít người như thế. Giọng ca ấy như một làn khói thuốc bảng lảng trong quán cà phê buổi chiều Sài Gòn xưa, vừa ấm áp, vừa lẫn chút đắng cay, khiến người ta nghe rồi muốn nghe mãi. Nhưng phía sau ánh đèn sân khấu rực rỡ, đằng sau những bản tình ca bất hủ như Đêm buồn tình lẻ, Mai lỡ mình xa nhau hay Túy ca, là cả một đời sống riêng tư phức tạp, nhiều bí ẩn chưa từng hé lộ. Người đàn ông này từng trải qua 4 cuộc hôn nhân chính thức với 14 người con, cùng hàng loạt bóng hồng đi qua đời ông. Mỗi mối tình như một khúc nhạc, có khi rào rạt hạnh phúc, có khi nghẹn ngào đứt gãy. Và trong số ấy, Túy ca, ca khúc gắn liền với tên tuổi Chế Linh, được nhiều người đồn đoán là viết cho một người tình bí mật, một mối tình tay ba ngang trái. Liệu câu chuyện phía sau đó có thật như lời đồn? Và liệu chính mối tình ấy đã để lại những vết dạn không thể hàn gắn trong hôn nhân của ông? Từ một cậu bé người Chăm mồ côi cha ở vùng nắng gió Ninh Thuận, Chế Linh đã vươn lên trở thành biểu tượng của nhạc vàng Việt Nam, rồi trải qua những biến cố tưởng chừng đánh gục bất cứ ai. Hành trình ấy đầy hào quang, nhưng cũng không ít bóng tối. Trước khi cùng nhau bước vào câu chuyện đầy cảm xúc và kịch tính này, bạn đừng quên nhấn like video, đăng ký kênh Hào Quang Một Thời và để lại cảm nghĩ của bạn bên dưới phần bình luận. Bởi ngay sau đây, chúng ta sẽ bắt đầu chuyến du hành ngược thời gian để gặp lại một Chế Linh đã tình, đa đoan và cả những bí mật chưa từng kể. Ninh Thuận, mảnh đất của nắng, gió và cát trắng trải dài đến tận chân trời, chính là nơi khởi nguồn của một tiếng hát đã trở thành biểu tượng. Giữa vùng đất Palay Hamuthanran, làng Hữu Đức, xã Phước Hữu, huyện Ninh Phước, năm 1942, một cậu bé người Chăm mang tên Jamlen Trả Len cất tiếng khóc chào đời. Cái tên Việt của cậu là Lưu Văn Liên, nhưng sau này cả thế giới biết đến ông bằng nghệ danh Chế Linh. Tuổi thơ của cậu bé Chăm ấy không êm đềm như những khúc hát ru mẹ. Cha mất khi mới 4 tuổi, gia đình rơi vào cảnh thiếu vắng trụ cột. Mẹ và người thân vẫn cố gắng nuôi dạy con, nhưng khoảng trống tình phụ tử để lại đã sớm rèn nên ở Jamlen một ý chí tự lập. Trong cộng đồng người Chăm vốn đậm đà bản sắc văn hóa, cậu bé lớn lên giữa những làn điệu dân ca và tiếng trống Paranưng Ngân vang mỗi dịp lễ hội. Âm nhạc từ thuở ấy đã thấm vào máu như một lẽ tự nhiên. Những năm tiểu học, Jamlen theo học chương trình Pháp tại trường làng, nơi các linh mục không chỉ dạy chữ mà còn hướng dẫn ông những nốt nhạc đầu tiên. Âm thanh của chiếc organ trong nhà thờ, tiếng hát đồng ca của các bạn cùng lớp, tất cả trở thành những hạt mầm âm nhạc trong tâm hồn cậu bé. Khi lên bậc trung học tại trường Bồ Đề Phan Rang, Jamlen bắt đầu hình thành một ước mơ, ra đi để tìm một con đường riêng. Ninh Thuận quá nhỏ để giam giữ đôi cánh đang khao khát bay xa. Tháng 8 năm 1959, khi vừa tròn 17 tuổi, cậu quyết định một mình vào Sài Gòn, thành phố hoa lệ và sôi động, nơi ánh đèn rực sáng không chỉ trên sân khấu mà còn mở ra hàng ngàn cơ hội. Sài Gòn đón chàng trai trẻ bằng những ngày lao động vất vả. Cậu được một ông chủ người Việt gốc Hoa tốt bụng nhận vào làm giúp việc. Công việc hàng ngày là nấu ăn, trông trẻ, quét dọn, đổi lại là một mái nhà, bữa cơm đủ đầy và cơ hội tiếp tục học văn hóa. Chính sự tử tế của người chủ ấy đã giúp Jamlen giữ vững niềm tin vào con đường phía trước. Nhưng bên ngoài giờ học và giờ làm, chàng trai trẻ dành mọi khoảnh khắc rảnh rỗi để luyện giọng. Không có điều kiện học nhạc bài bản, Jamlen mày mò tự tập qua những bản nhạc cũ, ghi chép từng ca từ, từng cách luyến láy của các danh ca thời ấy. Người ta kể rằng, có những đêm khuya khi mọi người trong nhà đã ngủ, cậu vẫn ra góc bếp, ôm chiếc radio nhỏ, khẽ hát theo để không đánh thức ai. Mỗi lần bị bắt gặp, cậu chỉ cười rồi nói, chỉ muốn giọng mình ngày mai hay hơn hôm nay một chút. Từ những ngày ấy, ý chí và sự kiên trì đã trở thành dấu ấn không thể tách rời khỏi con người Chế Linh. Cậu không chỉ mơ được đứng trên sân khấu mà còn tin chắc mình sẽ làm được. Và cũng chính từ Sài Gòn, thành phố đã chứng kiến bao câu chuyện đổi đời. Cuộc đời của chàng trai Chăm mồ côi cha bắt đầu rẽ sang một hướng hoàn toàn khác, hướng về ánh sáng của âm nhạc và những khúc tình ca sẽ đi cùng ông suốt đời. Năm 1962, cơ duyên đầu tiên đưa chàng trai trẻ người Chăm đến gần hơn với ước mơ đã đến.
Đoàn văn nghệ Biệt Chính Biên Hòa mở đợt tuyển chọn ca sĩ để đi hát tại những vùng xa xôi của Biên Hòa. Không ngần ngại, Jamlen lúc này bắt đầu lấy nghệ danh Chế Linh tham gia. Trong đoàn, ông được hát cùng những tên tuổi đang được khán giả yêu mến như Châu Kỳ và Trúc Phương. Với mức lương khá hậu hĩnh thời bấy giờ, đây không chỉ là công việc mà còn là chiếc vé đưa ông bước vào thế giới âm nhạc chuyên nghiệp. Những chuyến lưu diễn khắp miền quê hẻo lánh mang lại cho Chế Linh nhiều trải nghiệm quý giá. Ông hát giữa những hội trường nhỏ, sân khấu dựng tạm, thậm chí chỉ cần một ánh đèn dầu và vài chiếc ghế tre là đủ. Nhưng điều quý nhất là ông học được cách hát sao cho chạm tới trái tim những người nông dân, lính trẻ hay cô gái vùng sông nước. 2 năm sau, khi đoàn tan rã, Chế Linh rời sân khấu nhận công việc tài xế chở đá ở núi Bửu Long, Biên Hòa, cùng nhạc sĩ Bằng Giang. Những chuyến xe bụi mù và tiếng động cơ gầm gào tưởng chừng chỉ là công việc mưu sinh, nhưng chính tại đây, những ca từ đầu tiên bắt đầu được viết ra. Tình bạn giữa Chế Linh và Bằng Giang mở ra một chặng đường sáng tác đáng nhớ. Họ cùng nhau viết bài ca kỷ niệm, Đêm buồn tình lẻ, Đoạn tái bút, những ca khúc sau này trở thành kinh điển của nhạc vàng. Nhận thấy giọng hát của Chế Linh đã đủ chín, Châu Kỳ và Trúc Phương tìm gặp và khuyên ông trở lại Sài Gòn. Lần trở lại này, Chế Linh bước lên sân khấu không chỉ với vai trò ca sĩ mà còn là một nhạc sĩ đầy tiềm năng. Năm 1964, ông hợp tác với hãng đĩa Continental và cho ra đời đĩa than đầu tay Vùng biển trời và Màu áo em, gây ấn tượng mạnh với khán giả. Không lâu sau, ông ký hợp đồng với hãng Dĩa hát Việt Nam, một trong những hãng lớn nhất lúc bấy giờ. Sự nghiệp bắt đầu thăng hoa, nhưng dấu ấn thật sự bùng nổ khi Chế Linh kết hợp song ca cùng Thanh Tuyền vào khoảng 1967 đến 1968. Cái duyên giữa họ bắt đầu từ ý tưởng của nhạc sĩ Nguyễn Văn Đồng muốn đổi mới và tránh sự nhàm chán cho người nghe. Ca khúc Hái hoa rừng cho em do Trương Hoàng Xuân sáng tác khi được song ca bởi Chế Linh và Thanh Tuyền đã tạo nên một hiện tượng. Chất giọng trầm ấm, dày dặn của Chế Linh hòa quyện cùng sự ngọt ngào, mượt mà của Thanh Tuyền như hai dòng sông gặp nhau, tạo nên làn nước mới khiến khán giả say mê. Hàng loạt đĩa hát của cặp đôi này sau đó liên tiếp cháy hàng, đưa họ trở thành bộ đôi vàng của nhạc vàng thời bấy giờ. Năm 1972, Chế Linh đạt đỉnh cao vinh quang khi nhận giải Kim Khánh, huy chương vàng đệ nhất hạng nam ca do Nhật báo Trắng Đen tổ chức. Danh hiệu này không chỉ là sự công nhận tài năng, mà còn là minh chứng cho sức hút của ông trong lòng công chúng. Tuy nhiên, cũng trong năm ấy, vào thời điểm mùa hè đỏ lửa, ông bất ngờ bị chính phủ Việt Nam Cộng hòa hát vì lời ca không phù hợp, một sự kiện khiến khán giả tiếc nuối và giới nghệ sĩ bàng hoàng. Dù gặp trở ngại, tên tuổi Chế Linh vẫn lan rộng. Giọng hát của ông đặc biệt ở chỗ, trầm mà không nặng, ấm mà vẫn có độ sáng, có khả năng truyền tải nỗi buồn và niềm cô đơn đến tận cùng. Mỗi lần cất tiếng, ông như đang kể một câu chuyện tình của chính mình, khiến người nghe có cảm giác ông hát thay họ những lời chưa nói. Trong suốt những năm trước, 1975, Chế Linh đã ghi dấu với hàng loạt bản hit bất hủ. Ở bất kỳ quán cà phê nào của Sài Gòn hay qua những chiếc radio ở miền quê, người ta đều có thể nghe vang lên giọng hát ấy. Ông không chỉ là một ca sĩ, mà đã trở thành biểu tượng văn hóa của nhạc vàng, một phần ký ức của cả một thế hệ. Và rồi, khi hào quang đang rực rỡ nhất, một biến cố lớn ập đến, cuốn Chế Linh vào những năm tháng tăm tối, để rồi cuộc đời ông rẽ sang một khúc quanh không ai ngờ tới. Sau ngày 30 tháng 4 năm 1975, khi tiếng súng vừa ngừng, không khí Sài Gòn còn đặc quánh mùi khói và sự hoang mang. Chế Linh, người từng được hàng triệu khán giả yêu mến, bất ngờ bị bắt tại ga Sông Mao, Hải Ninh, Bắc Bình. Lý do là bị quy kết tội phản động vì những ca khúc ông từng hát, từng sáng tác. 28 tháng biệt giam, không sân khấu, không khán giả, không một tiếng vỗ tay là quãng thời gian dài và tối tăm nhất trong cuộc đời ông. Người nghệ sĩ từng đứng dưới ánh đèn rực rỡ, nay chỉ còn đối diện với 4 bức tường ẩm lạnh và những tiếng khóa sắt khép lại sau lưng. Những ngày trong trại giam, ông chỉ còn biết hát thầm trong đầu để không quên mình là ai. Có lần, ông kể lại rằng giữa đêm khuya khi mọi người đã ngủ, ông lặng lẽ hát rất nhỏ, mai lỡ mình xa nhau, như để giữ chút lửa còn sót lại trong lòng.
Sau 28 tháng, Chế Linh quyết định tìm đường vượt biên. Chuyến đi liều lĩnh ấy đã đưa ông đến Malaysia rồi định cư tại Toronto, Canada. Nhưng sóng gió cuộc đời Chế Linh không chỉ đến từ biến động chính trị. Đời tư của ông vốn đã là đề tài bàn tán từ trước, lại càng trở nên phức tạp hơn. Cuộc hôn nhân đầu tiên đến khi ông mới 21 tuổi. Người vợ đầu tần tảo, cùng ông cùng vượt qua những ngày tháng chật vật và họ có với nhau 5 đứa con. Nhưng rồi, khi đứa con út mới chập chững biết đi, tình cảm rạn nứt. Không ai biết chính xác nguyên nhân, chỉ biết rằng cuộc hôn nhân kết thúc trong im lặng, để lại khoảng trống cho cả hai phía. Ít lâu sau, Chế Linh gây chấn động dư luận khi cưới người vợ thứ hai, chính là em gái của vợ trước. Họ sống với nhau 4 năm, sinh thêm 4 người con. Nhưng hạnh phúc lần nữa không trọn vẹn. Ly hôn lại diễn ra và câu hỏi về nguyên nhân thật sự vẫn chỉ nằm trong những lời thì thầm sau cánh gà. Phải chăng là áp lực từ nghề hát, những chuyến lưu diễn dài ngày, hay là trái tim đa tình của người nghệ sĩ vốn khó an yên bên một bến đỗ duy nhất? Năm 1972, ở đỉnh cao danh vọng, Chế Linh lại một lần nữa bước vào hôn nhân. Người vợ thứ ba Thúy Hằng chỉ mới 17 tuổi. Họ có với nhau 2 người con. Nhưng bi kịch ập đến nhanh đến mức không ai kịp chuẩn bị. Năm Thúy Hằng mới 20 tuổi, bà đã tự kết liễu đời mình. Câu chuyện đằng sau cái chết ấy vẫn là một dấu hỏi lớn không ai dám khẳng định nguyên nhân. Phải chăng đó là hệ quả của một cuộc hôn nhân quá chênh lệch tuổi tác, hay là vì những cơn sóng ngầm trong giới nghệ sĩ mà người ngoài không bao giờ thấy? Cuối năm 1975, khi biến cố đất nước đã làm thay đổi tất cả, Chế Linh cưới người vợ thứ tư, bà Vương Nga, và có thêm 3 người con. Bà trở thành người đồng hành cùng ông trong những năm tháng lưu vong, là chỗ dựa khi ông phải làm lại từ đầu ở xứ người. 4 cuộc hôn nhân, 14 người con và vô số mối tình thoáng qua đã làm nên hình ảnh một Chế Linh vừa lãng tử, vừa đa tình, vừa bất an. Mỗi cuộc tình tan vỡ đều để lại trong ông một vết xước, và chính những vết xước đó đã chảy thành lời ca, thành những bản nhạc vàng ngậm ngùi. Trong kho tàng hàng trăm ca khúc gắn liền với tên tuổi Chế Linh, Túy Ca là một trong những bài hát đặc biệt nhất. Được sáng tác bởi Châu Kỳ và Trương Minh Dũng, nhưng khi gắn với giọng hát của Chế Linh, bài ca như được khoác lên một lớp cảm xúc mới. Say nhưng tỉnh, đắm đuối nhưng đau đớn. Nhiều lời đồn cho rằng Chế Linh đã hát Túy Ca như thể đang trải lòng mình về một mối tình bí mật. Tình yêu của ông dành cho một người phụ nữ mà ông không thể có. Một tình yêu ngang trái, thậm chí là liên quan đến mối quan hệ tay ba. Có người thì thầm rằng người phụ nữ ấy chính là nguyên nhân khiến một trong những cuộc hôn nhân của ông tan vỡ. Cũng có người tin đó là một mối tình không bao giờ công khai, chỉ tồn tại trong những câu hát và trong men say của Túy Ca. Và dẫu sự thật là thế nào, chính cách Chế Linh thể hiện bài hát đã khiến hàng triệu người tin rằng ông đang hát từ chính trái tim mình. Đời sống tình cảm phức tạp, cộng với những biến cố chính trị, đã biến cuộc đời Chế Linh thành một chuỗi những khúc quanh liên tiếp. Nhưng cũng chính điều đó đã làm nên một Chế Linh khác biệt. Người nghệ sĩ không chỉ hát bằng giọng, mà còn hát bằng tất cả những mất mát và thăng trầm của cuộc đời mình. Định cư tại Toronto, Canada, Chế Linh bắt đầu một cuộc sống hoàn toàn mới. Ở tuổi gần 40, ông phải làm lại từ đầu trên đất khách. Không chỉ ca hát, ông còn mở một vài cơ sở kinh doanh để có nguồn thu ổn định, nuôi gia đình và lo cho các con. Nhưng với ông, âm nhạc vẫn là hơi thở. Chỉ cần còn khán giả muốn nghe, ông vẫn sẵn sàng đứng trên sân khấu. Những năm tháng đầu nơi xứ lạ, Chế Linh trở thành tiếng hát tinh thần của cộng đồng người Việt xa quê. Từ Canada sang Mỹ, qua châu Âu, rồi đến những thành phố có đông người Việt, ông đều xuất hiện trong các đêm nhạc, các hội chợ Tết, những chương trình gây quỹ từ thiện. Ở đâu, khán giả cũng dành cho ông sự đón tiếp nồng nhiệt, bởi giọng hát ấy không chỉ là âm nhạc mà còn là ký ức của một thời. Đến năm 2007, một cánh cửa lớn bất ngờ mở ra. Lần đầu tiên, Chế Linh trở về Việt Nam theo đoàn văn hóa của UNESCO. Đó là khoảnh khắc khiến nhiều người xúc động. Một người từng rời đi trong biến cố, nay trở lại trong vòng tay chào đón của khán giả quê hương. Tiếp nối thành công đó, năm 2011, ông tổ chức live show 30 năm tái ngộ tại Hà Nội, một dấu mốc đáng nhớ không chỉ trong sự nghiệp mà còn trong hành trình hàn gắn cùng khán giả Việt Nam. Từ đó, Chế Linh thường xuyên về nước biểu diễn, tham gia các chương trình lớn nhỏ ở nhiều tỉnh, thành phố.
Sự xuất hiện của ông luôn gây chú ý bởi ở tuổi mà nhiều người đã chọn nghỉ ngơi, ông vẫn giữ được phong độ trên sân khấu. Giọng hát trầm ấm, những câu luyến láy đặc đặc trưng vẫn nguyên vẹn như thách thức thời gian. Không chỉ biểu diễn, Chế Linh còn dành thời gian để gặp gỡ khán giả, ký tặng, trò chuyện và chia sẻ những câu chuyện đời, chuyện nghề. Ở ông, không còn vẻ hào hoa kiêu bạc của tuổi trẻ, mà là sự chín chắn, đằm thắm của một người đã trải qua đủ bão giông, đủ thăng trầm để hiểu giá trị của từng khoảnh khắc. Hiện nay, khi đã ngoài 80 tuổi, Chế Linh vẫn tiếp tục lưu diễn, cả ở hải ngoại lẫn trong nước. Ông vẫn đứng dưới ánh đèn, vẫn khoác lên mình bộ vest lịch lãm, vẫn cất giọng hát khiến khán phòng im phăng phắc lắng nghe. Với khán giả, mỗi lần được thấy ông trên sân khấu là một lần được sống lại cùng những bản tình ca đã đi qua bao năm tháng. Có lẽ, điều khiến người ta ngưỡng mộ nhất ở Chế Linh không chỉ là tài năng mà còn là sự bền bỉ với nghề. Dù cuộc đời đã trải qua bao biến cố, tình trường lắm nỗi chuôn chuyên, ông vẫn chưa bao giờ rời xa âm nhạc. Như chính ông từng nói, tôi đã hát, đang hát và sẽ hát cho đến khi không thể hát được nữa. Từ một cậu bé người chăm mồ côi cha giữa vùng nắng gió Ninh Thuận, Chế Linh đã rẽ đời mình vào con đường âm nhạc, để rồi trở thành một biểu tượng bất tử của nhạc vàng. Con đường ấy không trải đầy hoa, mà đầy sỏi đá và bão tố. Nhưng ông giống như một con tàu kiên cường, vẫn rẽ sóng mà đi, mang theo cả tiếng hát và những mối tình không bến đỗ. Hơn nửa thế kỷ đứng trên sân khấu, Chế Linh đã để lại cho đời hàng trăm ca khúc bất hủ. Không chỉ là những giai điệu, mà còn là những trang nhật ký của một trái tim nhiều thương tích. Trong đó, Túy ca nổi lên như một di sản đặc biệt. Vừa là khúc hát của men say, vừa là tiếng thở dài của một tình yêu không trọn vẹn. Người nghe có thể không biết chính xác câu chuyện phía sau, nhưng ai cũng cảm nhận được nỗi buồn đẹp đẽ và sâu lắng ẩn trong từng câu hát. Nhìn lại đời ông, người ta thấy rõ hai nửa đối lập. Một nửa rực rỡ dưới ánh đèn sân khấu, một nửa lặng lẽ, nhiều bóng tối phía sau cánh gà. Và giữa hai nửa ấy là một con người đa tình, đa cảm, lúc nào cũng khát khao yêu và được yêu. Nhưng liệu một trái tim như vậy có bao giờ tìm được bến đỗ bình yên? Hay chính sự đa mang ấy là định mệnh, khiến ông mãi thuộc về những chuyến đi và những bản tình ca? Dù câu trả lời là gì, có một điều chắc chắn. Tiếng hát Chế Linh đã vượt qua thời gian, vượt qua khoảng cách để chạm đến trái tim của nhiều thế hệ. Và mỗi lần giai điệu Túy ca vang lên, người ta không chỉ nghe một bài hát mà còn nghe cả một đời người. Một đời đã sống, yêu, mất mát và vẫn tiếp tục hát. Nếu câu chuyện hôm nay khiến bạn nhớ về một thời đã qua, hoặc đơn giản là để lại cho bạn một chút dư âm khó tả, hãy nhấn like video, đăng ký kênh Hào Quang Một Thời và chia sẻ cảm nghĩ của bạn bên dưới. Bởi âm nhạc, suy cho cùng, là để chúng ta cùng nhau giữ lại những khoảnh khắc đã mất và trân trọng hơn những gì đang có.